Năm mới con chúc dưỡng hai dồi dào sức khỏe, vạn sự như ý nha. Và quan trọng là không có nhậu nữa nha. Hạn chế lại bớt giữ gìn sức khỏe nha. Chỉ như vậy thôi. Năm mới con chúc dưỡng hai dồi dào sức khỏe, vạn sự như ý, tất tài tấn lộc, tiền vô điều điều. Và quan trọng là không có nhậu nữa nha. Quan trọng là làm thật là nhiều tiền để Tết lì xì cho cả nhà mình nha. Thả tim. Quay chưa? Ủa? Quay rồi hả? Nhân dịp năm mới, con xin chúc cô hai về sức khỏe, vạn sự như ý, thành công trong công việc của mình nha. Và càng ngày càng tiền vô nhiều nhiều nha. Quan trọng là nhiều sức khỏe nha. Gia đạo bình an nha. Hello. Năm mới con chúc bác hai dồi dào sức khỏe, vạn sự như ý, làm ăn phát tài, gia đình hạnh phúc, an khang thịnh vượng, làm chuyện gì hắn chuyện đó, vàng bạc đầy sàn, tiền vô như núi nha bác hai. Con chúc bác hai như vậy thôi. Chúc xong bị khan tiếng luôn. Không phải nha bác hai, con chỉ chúc như vậy thôi. Con chúc bác hai và cô ba gia đình hạnh phúc nha. Há tim. Năm mới. Năm mới con chúc cô ba dồi dào sức khỏe, vạn sự như ý, làm ăn phát tài. Quan trọng là nhiều tiền nha. Học cần nhiều tiền để dành tiền để gửi xì con nha. Và để cất nhà nha cô ba. Happy. Quay chưa? Quay hả? Happy New Year cô Tư. Hello. Happy New Year cô Tư. Năm mới cô chú cô Tư về sức khỏe, vạn sự như ý. Bán đồ càng ngày càng được giá và giữ mãi tuổi thanh xuân nha. Giữ mãi tuổi thanh xuân và kiếm hoặc cần nhiều tiền. Nhiều tiền hốt vô, hốt bạc vô hốt bạc vô nha. Và có tiền để kiếm thật nhiều tiền để có tiền để sơn nhà nha. Và chúc cô Tư mau có rễ nha. Hello, happy new year dưỡng năm. Năm mới con chúc dưỡng năm vừa vừa sức khỏe, vạn sự như ý, xe càng ngày càng đắt khách nha. Quan trọng trong túi lúc nào cũng phải nhiều tiền nha. Chuyện năm. Há tim. Năm mới con chúc năm dồi dào sức khỏe, vạn sự như ý, tiền vô như nước, tiền vô sập tường, gì nữa tao quên rồi. Rồi gia đình sum họp. Hàng nào vậy ta? Ủa, hàng nào đẹp chiếu vậy ta? Ủa, mày đang quay hả bồi?
Năm mới con chúc chú Bảy an khang thịnh vượng, làm ăn phát tài, vạn sự như ý, càng ngày càng thành công nha chú Bảy. Tiền vô đầy nhà nha, tiền ho hốt vô đầy sàn. Con chúc vậy thôi. Không biết chúc gì nữa, con chỉ chúc như vậy thôi nha chú Bảy. Con và con chúc chú Bảy tiệm sửa xe của chú Bảy càng ngày càng đi lên, mở 4 năm tiệm nữa nha. Hả Tim? Năm mới con chúc khiến Bảy giờ giờ sức khỏe, dần sự như ý, bán thịt bò càng ngày càng càng nhiều chú Bảy. Năm mới con chúc khiến Bảy giờ giờ sức khỏe, dần sự như ý, làm ăn phát tài, bán thịt bò càng ngày càng có giá và kiếm thật nhiều tiền để cho em Khang học. Như vậy thôi. Happy New Year. Ta ta. Hello. Năm mới em chúc hai giờ giờ sức khỏe, dạng sự như ý, làm ăn phát tài, tiền vô như nước. Rồi chuẩn bị có chồng nha, cho em dễ ăn đám cưới nha. Và càng ngày càng phát đạt và giàu có hơn, và mua xe hơi, nhà lầu, nhà cao cửa rộng, về tiếp em nha. Happy New Year. Hả Tim nào.